Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, chỉ còn 3 ngày nữa thôi, Đấu La Đại Lục 2 sẽ chính thức khởi chiếu với những tập đầu tiên. Có thể nói, với phần 2 này, chất lượng đồ họa là cực đẹp. Dự kiến, đây sẽ là một bom tấn trong năm nay. Thế nhưng, liệu nội dung cùng đồ họa đẹp mắt có giúp Đấu La Đại Lục 2 vượt qua phần 1 không nhỉ? Vậy thì chúng ta cùng nhau xem thử diễn biến trong những tập đầu tiên, qua trailer mới nhất vừa được nhà sản xuất tung ra các bạn nha. Đầu tiên, bộ phim sẽ bắt đầu với phân cảnh Đường Tam cùng Tiểu Vũ nói chuyện với nhau về những chuyện xảy ra tại Đấu La Đại Lục trong 1 vạn năm vừa qua. Tiếp theo, sau phân cảnh trên thần giới, chúng ta sẽ đến với những tình tiết liên quan tới Hoắc Vũ Hạo, nhân vật chính trong phần 2. Ở những diễn biến mở đầu, chúng ta bắt gặp một hình ảnh cậu thiếu niên khoác trên mình ba lô rời đi khỏi phủ công tước. Và trước khi rời khỏi đây, cậu ấy quay đầu nhìn lại mọi thứ một lần. Sau đó, từng mảng ký ức về người mẹ vừa qua đời lại hiện lên trong mắt cậu ấy. Cuối cùng, khi mảng ký ức ấy biến mất, mạnh mẽ quay đầu lại, Hoắc Vũ Hạo cũng liền bước đi tiến tới một nơi mới, đó là tinh đấu Đại Xâm Lâm. Có thể nói, đây là một hành trình rất dài với Hoắc Vũ Hạo. Trên đường đi, cậu ấy bắt gặp rất nhiều những điều mới mẻ. Thế nhưng, với sự quyết tâm sẽ trở nên cường đại để có thực lực quay về báo thù cho mẹ, Hoắc Vũ Hạo không chút sợ sệt mà cứ thế tiến về phía trước. Đến khi đi tới một con suối, Hoắc Vũ Hạo cũng dừng lại, cậu ấy cũng liền dùng một cây gậy, sau đó bắt cá lên và nướng nó để ăn qua ngày. Và cũng nhờ món cá nướng thơm ngon, nó đã hấp dẫn Bối Bối và Đường Nhã tới với Hoắc Vũ Hạo. Bởi vậy, ba người đã làm quen với nhau. Trong thời gian đó, ba người đã có những cuộc trò chuyện hết sức vui vẻ. Tuy nhiên, vì mục tiêu trước mắt, Hoắc Vũ Hạo đã cáo từ hai người, sau đó rời đi. Cứ thế, cậu nhóc ấy một mình tiến về tinh đấu Đại Xâm Lâm. Trải qua thời gian, rốt cuộc Hoắc Vũ Hạo cũng tới được nơi mình cần. Thế nhưng, một chuyện hy hữu đã phát sinh. Ngay khi đến gần xâm lâm, cậu ấy đã bị hồn thú tấn công mạnh mẽ. Có thể nói, cuộc chiến này với Hoắc Vũ Hạo chẳng khác nào sinh tử. Thế nhưng thật may, nhờ có cây chủy thủ mà mẹ để lại, Hoắc Vũ Hạo đã lấy được mạng con hồn thú đầu tiên. Tuy vậy, sau tình huống đó, đột nhiên mặt đất lại rung động. Sau đó từ phía dưới xuất hiện một con hồn thú. Đó chính là Thiên Mục Băng Tằm, hồn thú 100 vạn năm duy nhất trên đại lục. Tuy vậy, nó đang bị truy sát, bởi thế nó muốn làm hồn hoàn cho Hoắc Vũ Hạo. Tuy nhiên, không đợi Hoắc Vũ Hạo đồng ý, nó đã liền dung nhập vào mi tâm của anh ấy. Thế nhưng, cũng trong quá trình đó, một luồng ánh sáng khác cũng đồng thời dung nhập vào Hoắc Vũ Hạo. Đây chính là thần thức của Tử Linh Thánh Pháp Thần Y Lai Khắc Tư. Còn Thiên Mộc Băng Tằm, sau đó, nó cũng thành công dung nhập và ở trong thức hải của Hoắc Vũ Hạo, đồng thời cho hắn cái hồn hoàn đầu tiên có niên hạn 100 vạn năm. Tuy vậy, hồn hoàn đó đã bị nó phong ấn. Theo Hoắc Vũ Hạo trưởng thành, nó sẽ từ từ biến đổi và nâng cao năng lực của hồn hoàn. Biết được chuyện này, Hoắc Vũ Hạo rất mừng, thế nhưng do thể lực yếu ớt, cậu ấy đã liền ngất đi tại tinh đấu Đại Xâm Lâm. Rất may, Bối Bối và Đường Nhã đã kịp thời đuổi theo Hoắc Vũ Hạo và đưa cậu ấy tới một nơi an toàn. Đến khi tỉnh lại, Hoắc Vũ Hạo vô cùng cảm kích. Sau đó, ba người dần thân với nhau, tình cảm giữa họ ngày một khăng khít. Bởi vậy, ba người đã cùng nhau vào xâm lâm để tìm kiếm hồn hoàn cho Đường Nhã. Và tại đây, một cuộc chiến căng thẳng giữa ba người cùng con hồn thú có tu vi ngàn năm đã liền diễn ra. Có thể nói, đây chính là thử thách vô cùng khó khăn. Thế nhưng, bằng vào sự ăn ý giữa ba người dùng sức mạnh hơn người tới từ Bối Bối, họ đã thành công lấy mạng con hồn thú đó, giúp Đường Nhã có được hồn hoàn. Tiếp theo, ba người cũng liền trở ra bên ngoài xâm lâm. Thế nhưng lúc chia tay, vì biết được Hoắc Vũ Hạo không trốn nương tựa, vì thế Bối Bối và Đường Nhã đã rủ Hoắc Vũ Hạo đi tới học viện Sử Lai Khắc. Và cũng từ đây, Hoắc Vũ Hạo đã bắt đầu ở một nơi hoàn toàn mới. Tại học viện Sử Lai Khắc, người đầu tiên mà cậu ấy gặp chính là Mục Lão. Bởi vậy, với sự lễ phép của mình, Hoắc Vũ Hạo đã được ông để ý tới. Sau đó, khi đi tới nơi ở của mình, Hoắc Vũ Hạo đã gặp một người bạn cùng phòng khiến cậu ấy ấn tượng, đó chính là Vương Đông. Tại đây, hai người đã có với nhau rất nhiều chuyện hài hước. Tuy nhiên, cũng vì thế hai người dần trở nên thân thiết hơn. Trải qua quá trình học tập tại học viện Sử Lai Khắc, Hoắc Vũ Hạo cũng dần có những người bạn mới và sau đó họ đã trở thành đồng đội của nhau. Cuối cùng, những người đồng đội đã vượt qua tất cả và chiến thắng cuộc thi tuyển và trở thành Sử Lai Khắc Thất Quái thế hệ tiếp theo. Tuy vậy, so với thế hệ Sử Lai Khắc Thất Quái đời thứ nhất, liệu rằng Hoắc Vũ Hạo cùng những người bạn có vượt qua được cái bóng trước đó không? Vậy thì hãy theo dõi kênh để biết nhiều hơn thông tin về Đấu La Đại Lục 2 nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.